Xin chào các bạn và chào mừng các bạn quay trở lại với kênh YouTube của Ki. Hôm nay chúng ta sẽ cùng học tiếng Anh qua ca khúc Angel Baby của Troye Sivan nhé. Một ca khúc với phần giai điệu lẫn phần từ vựng đều khá đơn giản thôi, nhưng không hiểu sao lại nhận được rất là nhiều tình cảm từ phía các bạn. Và Ki cũng thích ca khúc này các bạn ạ. Nghe lúc đầu thì nó khá là trôi qua vậy thôi, nhưng mà càng nghe thì lại càng thấy hay. Và hôm nay chúng ta sẽ hát ở giọng đô trưởng nhé. Khi hát các bạn nghe trang đầu tiên luôn này. I need a lover to keep me sane, pull me from hell, bring me back again. Play me the classics, something romantic. Give him my all when I don't even have it. I need a lover to keep me sane. Em cần một người yêu, một người tình để giữ cho em đầu óc bình thường, tỉnh táo, không có bị điên điên khùng khùng. Pull me from hell, bring me back again. Kéo em từ địa ngục, mang em trở lại cuộc sống này, trở lại bình thường. Play me the classics, bật em nghe những giai điệu cổ điển. Something romantic, một chút gì đó lãng mạn. Give him my all when I don't even have it. Trao anh ấy tất cả khi thậm chí em chẳng có chút gì. Ok, chúng ta xem phần ngữ âm có gì này. I need a, nối, need a lover to keep me sane. Từ này nếu mới thì các bạn có thể ghi chú xuống nhé. Sane nghĩa là gì ạ? Đầu óc bình thường. Vì mình có từ insane là gì ạ? Là khùng, điên. So sane là ngược lại, bình thường, không điên, không khùng. Đó. Pull me from hell, lưu ý những cái âm ở cuối này. Pull me from hell, bring me back again, nói back again, back again. Play me the classics, đó. Something romantic, give him, chỗ này mình sẽ hơi nối sang thành là give him, give him my all when I don't even, này mình nối xuống thành là don't even have it, được không các bạn? Có nhiều bạn hỏi là lúc nào thì nối, lúc nào không. Cái này hầu hết đều là các trường hợp nối phụ âm ở cuối từ đằng trước với nguyên âm của đầu từ đằng sau. Khi nhắc như thế này, khi đánh dấu như thế này, để các bạn khi các bạn nghe người ta hát á, các bạn hiểu. Và khi mình nối âm quen thì đến khi mình nói nó cũng sẽ tốt này, và khi mình nghe nó cũng sẽ chuẩn hơn. Ok. Nhưng mà tất nhiên là khi mình hát chậm thì mình không cần phải nặng nề. Cái đấy khi nhắc rất nhiều lần rồi nha các bạn. Mà bây giờ chúng ta cùng hát nhé. Hai ba. I need a lover to keep me sane, pull me from hell, bring me back again. Play me the classics, something romantic. Give him my all when I don't even have it. Dễ. Nhanh hơn nào. Bài này bản gốc bạn ấy hát khá là nhanh đúng không nào? Again, 2, 3. I need a lover to keep me sane, pull me from hell, bring me back again. Play me the classics, something romantic. Give him my all when I don't even have it. Đó. Nào trang tiếp theo. Nhạc cũng sẽ tương tự như vậy thôi. I always dreamed of a solemn face, someone who feels like a holiday. But now I'm in pieces, barely believing, starting to think that I've lost all feeling. I always dreamed of a solemn face. Em đã luôn mơ về người đàn ông với một gương mặt cương nghị. Someone who feels like a holiday, một người cho em có cảm giác như lúc nào cũng như ở trong kỳ nghỉ vậy. But now I'm in pieces, nhưng bây giờ em như vỡ vụn thành hàng trăm hàng nghìn mảnh. Barely believing, còn chút xíu cái sự hy vọng thôi, cái niềm tin thôi. Starting to think that I've lost all feeling, bắt đầu nghĩ rằng là em đã mất hết cái cảm giác yêu đương rồi. Đó, không còn tin vào tình yêu nữa. Chúng ta có dreamed of. Dream, đây thì mình đọc là dreamed. Sau mình nối cái âm sang thành là dreamed of. Đây, nói một chút ở đây nữa, thành là dreamed of a solemn. Từ này có nghĩa là gì các bạn? Nó có khá nhiều nghĩa, nhưng mà trong trường hợp của ca khúc này thì mình có thể chọn là nghiêm trang, nghiêm nghị, long trọng. Đó, thì mình chọn là
chàng trai với gương mặt cương nghị, nghiêm nghị nhá. Solemn face, âm cuối này. Someone who feels like, nhớ chia động từ, feels like a holiday, trong âm số 1, holiday. Benawam, nội, nawamin, đó, benawamin pieces, pieces số nhiều. Barely believing, starting to think, chỗ này các bạn có thể hát thành là starting hoặc là starting với âm đờ mềm đó. Starting to think that I've lost all, âm trở nối sang, lost all feeling. Rồi chúng ta cùng hát nhé, thật chậm thôi. Nhạc nó khá giống trang trước bởi vậy mà cũng khá là dễ. Hai và. I always dreamed of a solemn face, someone who feels like a holiday. But now I'm in pieces, barely believing, starting to think that I've lost all feeling. One more time and faster. I always dreamed of a solemn face, someone who feels like a holiday. But now I'm in pieces, barely believing, starting to think that I've lost all feeling. Okay, xem trang tiếp theo có gì này. You came out the blue on a rainy night, no lie. I tell you how I almost died, while you're bringing me back to life. You came out the blue on a rainy night. Anh xuất hiện đầy bất ngờ trong một đêm mưa. No lie, không dối trá, không dối lừa. I tell you how I almost died. Em sẽ kể anh nghe rằng em đã suýt nữa thì mất đi hy vọng, hoặc là suýt nữa thì lìa xa cuộc đời này như thế nào. While you're bringing me back to life, trong khi mà anh dần dần mang em trở lại với cuộc sống. Đó. Theo Ki thì đoạn này mình có thể hiểu một cách vừa vừa thôi, rằng là một người mất đi cái niềm tin, giống như là tình yêu với họ đã chết rồi đó. Còn gặp anh ấy, thì anh làm sống lại cái tình cảm đó thôi. Chứ còn nếu mà dịch theo cái nghĩa kiểu như là chết chóc thì nghe nó hơi nặng nề. Theo Ki mình có thể hiểu như vậy nha. Rồi, you came out the blue on a rainy night, no lie. I tell you how why almost died, nhớ chia động từ died quá khứ ha. While you, chỗ này mình nối sang cũng được, thành là while you're hơi khó nhờ. Bringing me back to life, mình cứ hát bình thường thành là while you're nhá. Nối được thì ok, còn không thì cũng không sao. Rồi chúng ta sẽ làm rất chậm trang này này. You came out the blue on a rainy night, no lie. I'll tell you how I almost died, while you're bringing me back to life. À, lưu ý âm cuối của từ life đây, chứ mình đừng đọc like không mà nó nhầm với cái từ ở trên này nhá. Các bạn thấy không, hai từ này chỉ khác nhau bởi âm cuối thôi. Like, còn đây là life. Rồi, nice. Rồi, chúng ta cùng hát lại một lần nhanh hơn chút xíu. You came out the blue on a rainy night, no lie. I'll tell you how I almost died, while you're bringing me back to life. Đó, sau đó vào đoạn điệp khúc này. Không biết các bạn có cảm giác giống Ki không, nhưng cái đoạn mà tăng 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 này, nó cảm giác rất là giống cái bài mà Take Your Breath Away ấy. Okay, nào đoạn tiếp theo. I just wanna live in this moment forever, cause I'm afraid that living couldn't get any better. Rất giống Take My Breath Away. I just wanna live in this moment forever. Em chỉ muốn cứ mãi chìm đắm trong khoảnh khắc này. Cause I'm afraid that living couldn't get any better. Bởi vì em sợ rằng cuộc sống sẽ không thể nào mà tốt đẹp hơn được nữa.
giống như là đây là những gì tuyệt vời nhất rồi, không muốn bước ra khỏi cơn mơ này ha. I just wanna live in this moment forever, 'cause I'm afraid, nói 'cause I'm afraid that living couldn't get any, nói sang thành get any better, get any better, get any better. Đoạn này hát rất là dễ. Nào cùng nhau nhé. Hai ba. I just wanna live in this moment forever. Cause I'm afraid that living couldn't get any better. Đó, sau này sẽ là đoạn tiếp theo. Mình hát lại sang này nhanh hơn này. I just wanna live in this moment forever. I'm afraid that living couldn't get any better. Đấy, đoạn tiếp theo của điệp khúc. I'm starting giving up on the word forever. Until you gave up heaven so we could be together. Starting giving up on the word forever. Em đã bắt đầu mất đi niềm tin vào từ forever, vào từ mãi mãi rồi. Không còn tin vào điều mà gọi là mãi mãi nữa. Until you gave up heaven so we could be together. Cho đến khi anh từ bỏ thiên đường của mình để chúng ta có thể được ở cùng nhau. Vì sao ạ? Mình coi người kia như là angel, thiên thần mà. Thiên thần thì sống ở trên heaven, thiên đàng. Nhưng anh đã từ bỏ heaven của mình để xuống đây và live together, we could be together. À, rồi chúng ta xem ngữ âm có gì. Started, các bạn có thể đọc là started với âm t hoặc là started, nhưng nhớ âm cuối nhé. Started, started. Giving up on, up on, giving up on. À đây, cả cái cụm này, khi đã từng làm một cái video hướng dẫn về các cái cụm từ thông dụng trong các ca khúc ấy, thì có cụm từ này, give up on cái gì đó, mất niềm tin vào một điều gì đó, mất niềm tin vào ai đó. À, trong trường hợp này là mất niềm tin vào cái từ forever, vào cái từ mãi mãi. Until you gave up heaven so we could be together. Vậy thôi, các bạn lưu ý âm là đây, together, cho âm số 2 nhé. Together, forever, tương tự, hay nhỉ? Nào chúng ta cùng hát nhé. Hai ba. I'm starting giving up on the word forever. Until you give up heaven so we could be together. One more time and faster. Starting giving up on the word forever. Until you give up heaven so we could be together. Và phần điệp cuối của điệp khúc này, cái hát nhé. You're my angel, angel baby angel. You're my angel baby, baby you're my angel, angel baby. Phần này thì quá là dễ rồi đúng không ạ? Kỳ chỉ nhắc các bạn kỹ một chút cái từ angel thôi nha, đừng đọc là angel hay là something else. So angel, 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 nhớ âm j mạnh lên, dày dặn lên, angel, angel. Và lưu ý ở đây này, your, your, và nó hơi kéo dài trong một vài nốt liền. Your, đấy, your my angel nhá. Và tương tự các câu còn lại đều có cái your này, các bạn lưu ý. Chúng ta cùng nhau hát một lần, sau đó mình chuyển qua phần lời hai. Hai ba. You're my angel, angel baby angel. You're my baby angel, you're baby, you're my angel, angel baby. Nice. Và phần lời hai này. Rồi, bài hát khá ngắn, khá đơn giản đúng không nào? Khi hát các bạn nghe nhé. I fall in love with the little things, cutting the tattoos on your skin. Tell me a secret and maybe I'll keep it, and maybe we could play house for the weekend.
I'll fall in love with the little things. Em sẽ yêu những điều rất nhỏ nhặt, những điều rất vụn vặt thôi. Counting the tattoos on your skin, kiểu như là đếm những cái hình xăm ở trên da của anh. Tell me a secret, nói em nghe một bí mật. Baby, anh yêu à, cục cưng à. I'll keep it, em sẽ giữ bí mật đó. Cái này không chắc nha. And maybe we can play house for the weekend. Và có thể chúng ta sẽ có thể chơi trò là sống thử vào các cuối tuần. Cái cụm play house này nhá, thì có nhiều nghĩa. Ví dụ với một tình huống nào đó áp dụng cho các bạn nhỏ thì mình có thể dịch là giả vờ chơi trò người lớn, là chơi làm những cái công việc nhà ấy. Ví dụ mà trẻ con giả vờ quét dọn, giả vờ nấu nướng, nấu ăn gì đó thì được gọi là playhouse. Thế còn với người lớn trong trường hợp giống như bài hát này thì chúng ta có thể dịch là sống thử trước hôn nhân nha các bạn. Ok, nào chúng ta xem ngữ âm có gì. I'll fall in love with the little things. Chỗ này nó hơi xoắn. With the little things, mình cứ chậm thôi. With the little things. With the little things. Counting, âm này đọc là counting cũng được, counting cũng được. The tattoos on your, nối sang thành là tattoos on your skin. Tell me a secret and baby I'll keep it. Nối, và lưu ý ở đây I'll keep it. And maybe we can play house for the weekend. Lưu ý âm cuối này. House for the weekend. Và bật âm cuối. Rồi, xong. Nhạc thì quá dễ rồi. Chúng ta cùng hát nhé. 2, 3. I'll fall in love with the little things, counting the tattoos on your skin. Tell me a secret and baby I'll keep it. And maybe we could play house for the weekend. One more time and faster. I'll fall in love with the little things, counting the tattoos on your skin. Tell me a secret and baby I'll keep it. And maybe we could play house for the weekend. Sau đó thì lại quay trở lại đoạn You came out the blue on a rainy night. Đó, rất là dễ đúng không các bạn? Một ca khúc mà Ki cho rằng là phần giai điệu siêu là đơn giản. Nào bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau hát một lần từ đầu tới cuối. Và nếu các bạn đang coi đến đây thì comment giúp Ki từ gì đó các bạn biết. Chắc chắn là từ Angel rồi, được không nào? Để Ki biết nhá. Angel. Nào bây giờ thì ready, sẵn sàng chưa? Chúng ta cùng nhau hát nhé. Hai ba. I need a lover to keep me sane, pull me from hell, bring me back again. Play me the classics, something romantic. Give him my all when I don't even have it. I always dreamed of a solemn face, someone who feels like a holiday. But now I'm in pieces, barely believing, starting to think that I've lost all feeling. You came out the blue on a rainy night. No lie, I'll tell you how I almost died, while you're bringing me back to life. I just wanna live in this moment forever. Cause I'm afraid that living couldn't get any better. Starting giving up on the word forever. Until you give up heaven so we could be together. You're my angel, baby, angel. You're my angel, baby, baby. You're my angel, angel, baby. I fall in love with the little things, counting the tattoos on your skin. Tell me a secret and baby I'll keep it. And maybe we could play house for the weekend.
out the blue on a rainy night. No lie, I'll tell you how I almost died while you're bringing me back to life. I just wanna live in this moment forever. I'm afraid that living couldn't get any better. Starting giving up on the word forever. Until you give up heaven so we could be together. You're my angel, angel baby, angel. You're my angel baby. Baby, you're my angel, angel baby. Chán, vậy là chúng ta đã học xong rồi đấy các bạn. Một ca khúc dễ đúng không nào? Hy vọng rằng bài học ngày hôm nay của Ki đã đem lại cho các bạn những giây phút học tiếng Anh qua bài hát thật sự vui, thật sự bổ ích. Và đừng quên like cũng như comment chia sẻ với Ki những cảm nhận và share video này của Ki cho nhiều bạn bè của mình cùng biết, cùng vào học để cùng nhau ngân nga nhé các bạn. That's all for today. I'm Tao Ki. Thanks so much for joining me and see you guys next time. Bye!